Xin chào các bạn trở lại kênh Số Báo Nguyễn của mình nhé. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm thịt heo quay bằng nồi chiên không dầu, giúp da giòn rụm và cực ngon. Thì phương pháp này thì còn giúp loại bỏ được lượng mỡ dư thừa trong thực phẩm và làm giảm nguy cơ béo phì rất là hiệu quả. Thì bây giờ chúng mình sẽ vào bếp nhé. Mình sẽ dùng miếng thịt ba chỉ để mình quay. Thì mình sẽ chọn miếng thịt tươi có màu hồng đỏ tươi đến đỏ sẫm. Thì lớp mỡ màu trắng ở trong đến hơi ngà, khi ngửi là không có mùi. Đấy, các bạn chọn thịt săn chắc về, các bạn rửa và các bạn cạo sạch lông và các bạn để ráo. Sau đó là mình sẽ cắt khúc vừa ăn. Độ dày của miếng thịt khoảng 3 cm. Tiếp theo là có hành khô hay hành tím, hoa hồi, gừng tươi, ngũ vị hương. Tiếp theo tiêu, muối và giấm. Thì bây giờ mình sẽ đặt một nồi nước lên để bắt đầu mình luộc thịt. Để luộc 500g thịt mình sẽ cho 500ml nước, vài lát gừng tươi và vài lát hành khô và 2 cái hoa hồi. Sau đó sẽ đun cho nước sôi. Các bạn nhớ là phải đun nước sôi nhé. Sau khi nước sôi thì mình mới bắt đầu cho thịt vào để luộc. Các bạn cho 2 miếng thịt vào. Sau đó mình sẽ luộc sôi đều để lửa trung bình, sôi khoảng 7 đến 8 phút thì các bạn có thể vớt ra là được. Thì sau khi thịt mà sôi 7-8 phút thì nó sẽ vẫn săn chắc thịt và độ chín nó vừa tới. Thì bây giờ mình sẽ bỏ ra, gắp ra đĩa để cho nó ráo, rồi mình sẽ bắt đầu tiếp tục công đoạn là tẩm ướp miếng thịt. Các bạn để cho miếng thịt nguội một chút, sau đó mình sẽ tẩm ướp. Thì bây giờ tẩm ướp mình sẽ đong công thức như sau. Các bạn sẽ đong 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê tiêu và 1/2 gói ngũ vị hương, hoặc là các bạn có thể cho cả gói. Nếu các bạn nào không thích mùi nó đậm quá thì các bạn cho 1/2 gói. Thì sau đó mình sẽ trộn đều. Các bạn nhớ là phải trộn đều nhé. Trộn đều, sau đó mình sẽ xoa lên miếng thịt. Thì để xoa miếng thịt thì các bạn rắc đều cái gia vị vừa trộn lên miếng thịt. Các bạn nhớ mình sẽ rắc đều một chút nhé. Sau khi rắc đều thì mình sẽ dùng tay mình xoa đều để cho gia vị ngấm đều vào miếng thịt. Các bạn xoa hai mặt cho mình sẽ rắc và xoa đều. Sau khi rắc và xoa đều thì các bạn sẽ để cho miếng thịt 15 phút cho miếng thịt ngấm, hoặc các bạn có điều kiện có thể các bạn cất vào tủ lạnh. Các bạn dùng một cái phin, các bạn phin vào cất tủ lạnh khoảng 1 tiếng đến 2 tiếng thì miếng thịt nó sẽ săn và ngon hơn. Sau khi thịt mà đã ướp thì các bạn sẽ lau cái phần bì cho nó khô đi cho mình. Công đoạn này mình lau khô để mình chuẩn bị xăm ra và quét giấm muối ở trên phần bì. Thì các bạn sẽ dùng que xiên hoặc là que tăm nhọn, các bạn xăm đều lên miếng bì. Các bạn nhớ xăm đều nhé. Mình xăm không đều thì cái miếng bì nó sẽ không giòn đều. Thì các bạn dùng khoảng 2 đến 3 que, các bạn xăm đều. Sau đó các bạn sẽ đong 1 thìa muỗng cà phê muối và 2 muỗng cà phê giấm. Sau đó mình sẽ đánh tan. Các bạn nhớ là phải đánh tan. Sau đó mình sẽ dùng chổi mình quét đều cái hỗn hợp đó, muối và giấm lên trên bì. Các bạn nhớ sẽ quét đều để cho bì thấm. Thì sau khi mà các bạn quét đều thì các bạn sẽ để cho nó khô, và khoảng vài phút thì các bạn lại tiếp tục quét. Các bạn nhớ là mình sẽ quét lại, quét đi quét lại khoảng tầm 4 đến 5 lần để cho bì thấm đều. Thì khi các bạn quay nó sẽ giòn hơn. Bây giờ mình sẽ cho miếng thịt vào một cái nắp bạc. Sau đó mình sẽ bọc kín miếng thịt, và các bạn nhớ sẽ bọc kín miếng thịt và chỉ để hở cái phần bì mình vừa xăm thôi nhé. Các bạn nhớ là mình sẽ quay trước cái phần bì cho nó giòn. Các bạn phải bọc cái giấy bạc vào để cho cái phần thịt nó sẽ không bị khô. Đó, các bạn sẽ là bọc như này giống mình. Đó, các bạn sẽ bọc 2 miếng thịt cho nó đều, chỉ hở miếng bì thôi các bạn nhé. Thì bây giờ mình sẽ dùng nồi chiên không dầu. Thì trước khi quay, các bạn để cái nồi chiên không dầu ở mức 180 độ cho mình. Và mình sẽ bật khoảng 3 đến 5 phút trước để cho cái nồi chiên nó nóng. Sau đó mình mới cho thịt vào. Sau vài phút thì nồi chiên đã nóng rồi. Bây giờ mình sẽ lấy ra và bắt đầu cho thịt vào quay. Thì mình cũng nhắc các bạn để quay thịt cho miếng thịt nó đứng cái phần bì thì các bạn lấy que xiên, 2 que xiên mình sẽ xiên 2 miếng thịt ép vào với nhau. Thì khi đặt vào nồi chiên không dầu nó sẽ đứng, nó không bị ngả nghiêng. Thì các bạn quay
không sợ nó bị nghiêng sang một bên nào, thì cái phần bì nó sẽ giòn. Bây giờ mình sẽ đóng vào để mình quay. Các bạn nhớ mình quay ở nhiệt độ 180 độ và các bạn sẽ vặn cho mình tầm 30 phút. Nếu các bạn mà không muốn nó giòn quá thì các bạn có thể vặn bớt đi khoảng 25 phút. Thì theo mình muốn giòn, mình sẽ bật ở chế độ 30 phút để cho cái phần bì nó sẽ giòn và ngon hơn. Sau 30 phút thì bây giờ mình sẽ lấy thịt ra để kiểm tra. Thì trước mắt là mình thấy là miếng thịt rất là vàng đều và đẹp. Bây giờ mình sẽ kiểm tra xem độ giòn của miếng bì nó sẽ như thế nào. Mình sẽ lấy phần đũa mình gõ vào. Đó, nó kêu bốp bốp này, giòn rất là ngon. Đó, bì rất là vàng đều và đẹp. Thì bây giờ mình sẽ bỏ ra và tháo giấy bạc để tiếp tục mình nướng hai cái mặt thịt kia là sẽ xong. Để nướng hai mặt thịt còn lại thì mình sẽ nướng vẫn là 180 độ, thì mỗi mặt khoảng tầm 8 đến 15 phút. Tùy theo nhu cầu của các bạn, nếu các bạn muốn miếng thịt nó săn và nó khô thì các bạn có thể nướng 15 phút. Còn các bạn muốn nó không khô quá thì các bạn có thể nướng tầm 10 phút. Bây giờ mình sẽ nướng mỗi mặt tầm 10 phút để cho miếng thịt nó không được khô quá, vì nhà mình còn có trẻ nhỏ. Nếu các bạn mà sợ cháy thì cẩn thận, các bạn có thể đặt 5 phút một, sau đó mình sẽ kiểm tra. Thì miếng thịt của mình sau khi nướng hai mặt, mỗi mặt được 10 phút thì độ giòn và độ vàng của nó rất là đẹp. Đấy, miếng thịt của mình rất là vàng ươm và nhìn rất là bắt mắt. Đó, bây giờ mình sẽ cho thịt ra đĩa để nguội, sau đó mình sẽ tiến hành cắt và trình bày ra đĩa. Khi cắt thì các bạn có thể dùng con dao sắc để các bạn cắt cho dễ, thì độ dày mỏng thì các bạn tùy theo cái sở thích của gia đình mình, các bạn có thể cắt mỏng hoặc là cắt vuông con chì. Thì món heo quay có màu vàng ươm rất là bắt mắt với lớp da giòn rụm, thì bên trong thịt vẫn giữ được cái độ mềm thơm. Món heo quay thì mình sẽ dùng kèm với nước tương, tỏi, ớt, dưa leo hoặc là các loại rau thơm để tăng cái hương vị của món heo quay này. Thì mình hướng dẫn các bạn xong cách làm món thịt heo quay bằng nồi chiên không dầu, rất là đơn giản tại nhà, các bạn có thể áp dụng làm ngay. Chúc các bạn thành công và xin hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nhé.